a path, please. I can't get this to go up. Okay. Still not working. The Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel, to teach us how to live suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Hướng trên đại đức thẳng thịnh, vì đức pháp hồi gặp như tiếp chúng sanh, tịnh phía diệu pháp lương giáo đạo nam mô. Như há điều thanh thoảng tự đi khổ là theo cương vô sanh. Not mention the blessed noble, perfectly enlightened one. Nam mô San Tô Sư Chế Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Ta Cát Tha Tu Ya Đa Ya A La Hờ Đi Tham Miao Tham Bồ Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the best come one's true and actual meaning. Wu shang sheng she wei miao fa bai jie wan jie nan dao yu wo jin jie wen de xiao qu yan jie ru lai zhen shi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good knowing advisors. Amitabha.
诸佛菩萨、是福善人、各位圣洁人、各位善知识阿弥陀佛. Chư Phật Bồ Tát kính thưa Thượng Liên Hoa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Okay, good afternoon, everyone. We are in Rosemead on the 21st of June, 2015, to continue discussing the Heart Sutra. You should be on slide 117. We've been away for a week now, and we are discussing that the part of the Heart Sutra that says that the five skandhas, meaning the form, feeling, cognition, formation, consciousness, are all empty. Đang nói về cái phần mà nói ngũ hành nó đều là không cả. And last time we talked about how the five skandhas really arise from true emptiness and return to true emptiness. Lần trước mình bắt đầu nói là cái ngũ hành là nó khởi lên từ cái chân không, và khi nó biến mất rồi, cái thân hết rồi thì nó trở về lại với chân không. Đó là nói rằng là nó nói rằng là đó là dạy cho những người thế gian. This is a teaching for us lay people, where ordinary people, where we should not be confused by the marks. Có nghĩa là cái lời dạy này là dạy cho những người phàm phu. Mình không nên quá chấp trước về những cái chấp tướng. The Vajra Sutra is a concept in Vajra Sutra that says that you should not be attached to the marks. Đó là cái quan niệm trong kinh Kim Cang nói như vậy. Are we translating for people? Okay. Yes. This is gentle. Is someone helping translate into for Susan here? Huh? And basically it says that all the five skandhas, the things we perceive, are really an illusion. Everything is false. Nó cách khác. Nói nôm na đó, mà người Hoa có câu tất cả mọi sự đều là giả. Ý chê tô giả đó. Okay? Tất cả mọi sự đó đều là giả hết đó. Không nên quá chấp trước. What does it mean? I mean, you shouldn't be terribly attached to things. Đừng có quá chấp trước. You know? Because that formal attachment makes you unhappy. Cái sự chấp trước nó khiến tôi bị khổ. If you look at your life and you feel you're unhappy, it's because it's directly connect to the fact that you are attached to the five skandhas. Cái vị mà bị khổ sở, bị dày vò, tại vì còn quá chấp trước về cái ngũ ấm. Okay.
started about that. Setting all these things. Xin lỗi quý vị, máy computer nó hơi trục trặc tại mới có cái tiền thất mà chưa sửa lại như thế. Okay, so you shouldn't be horribly attached to. If you find yourself unhappy, it's because trace back the fact that you attached to the five skandhas. Quý vị khi mà khổ sợ đó, quý vị phải khám, phải hiểu rằng đó, là cái khổ sợ đó là do cái sự chấp trước của cái ngũ ấm của mình. You know, it's revolutionary knowledge what I just talked to you about. Cái thầy mới nói đó là một cái sự khám phá rất là quý báu cho cái nhân loại. Because until the Buddha came along, no one in human realm was able to see that. Và trước khi Đức Phật mà đắc đạo đó, until the Buddha became enlightened, no one knew that's the case. Because the Buddha spent his life, his youth, being aware, keenly aware of the fact that he's suffering, everyone is suffering. Tại vì sao như vậy? Tại Đức Phật á, bỏ qua một cái tuổi trẻ của Ngài đó, lúc còn trẻ đó, đã biết là mình là khổ sợ, biết là tất cả mọi người là khổ sợ, không biết bằng cách nào mà giải quyết cái khổ sợ đó. He spent his youth in the midst of luxury. Mặc dù lúc tuổi trẻ sống trong cái xa hoa, sống trong cái sung sướng, mà sống trong cái sung sướng mà vẫn cảm thấy khổ sợ. He lived in luxury, he lived in abundance, he lived in the midst of love. He's adored by his parents. Được cha mẹ mình thương yêu. He's adored by his followers, his slaves. Được những cái người mà đi hầu hạ nó rất là cung kính cho cái chính. Okay. And yet he's unhappy. Mà như vậy mà vẫn thấy khổ sở như thế. Okay. I know the Chief translation leaves is skipping a lot of things because I say a lot more things that are being translated. I realize that, and that's the disadvantage of my not being to speak Chiêu Châu language for you. Thầy biết là dịch ra cái tiếng Chiêu Châu đó, thầy nói 10, nó dịch còn 1, 2 thôi, nó mất rất nhiều cái lời dài. Okay, yeah, I spend the time to explain it to all of you. And at least try harder to translate more extensively, because you're there not to rest, but to make sure you relay the message to the listener. So you see the Buddha, when he was younger, he's terribly unhealthy. Dù Đức Phật giống sống lúc trẻ nó rất là khổ sở. That is why he looked and he couldn't find a way to put an end to suffering. Mặc dù biết mình khổ mà không biết cách nào để chấm dứt cái khổ đó. And that's why, based on the current the that times tradition, the way to solve it, they tell each other, is to become a shramana, to cultivate. Nên thời đó cái nhân loại chỉ biết rằng muốn hiểu cái khổ đó là phải xuất gia, phải làm người sa môn. Shramana is a person who abandons a home life and wanders around to cultivate. Từ xưa đó, cái sa môn là người mà ly gia các ái, mà người ta đi lang thang để mà đừng tu tại như vậy thôi. And many of them did that. Rất nhiều người làm như vậy. And they could not put an end to their own suffering. Là nhiều làm như vậy và cuộc đời, nhiều người rủ nhau mà làm như vậy, nhưng mà họ cũng không đoạn cái khổ. They could not put an end to their suffering. So that's what the Buddha did. He also became a shramana and cultivated for
several years. Đức Phật cũng vậy, trở thành sa môn và tu nhiều năm, including 6 years in Snow Mountain. Gồm có trong mấy năm đó có 6 năm trời ở Tuyết Sơn. Speaking of Snow Mountain where the weather is temperate and very cold, not hot like today in Roseville, California. Nói về Tuyết Sơn thì chỗ đó là mát và lạnh, chứ không có nóng như ngày hôm nay ở Roseville. Okay, and he cultivated for 6 years. Couldn't end to it either. Mặc dầu như vậy, tu khổ hạnh 6 năm trời, da bọc xương. He all became skin and bones, and he still could not put an end to suffering. Mặc dầu như vậy mà cũng không thể nào liễu cái khổ như vậy. Think about it. That's how difficult it is. Quý vị thấy nó khó khăn như vậy. And now I tell you there's something called the 5 skandhas, and that's what you need to do. You need to resolve in order to put an end to all your suffering. Bây giờ nói cho quý vị biết á, Đức Phật sao mình khổ sở, biết khi mình hiểu được cái ngũ ấm như vậy, nó cái gì là cái ngũ ấm này, nó là cái ổ khóa, cái chìa khóa để mà nó mở cho sự giải thoát, mở cái cửa cho sự giải thoát. Cái gì không có quay khinh khỉnh, quay là chuyện quá tầm thường. And you have this attitude, so what's the big deal about it? This is humanity's attitude, by the way. Đây là cái thái độ của nhân loại, not just you. Okay? That's how a person like my transcriber feels about it. Now I won't mention their names because out of discretion. Khi you have một cái sự hiểu biết nó tuyệt vời như vậy đó, muốn liễu rồi, you want to end suffering, you have to resolve the 5 skandhas. You have to see the 5 skandhas as empty. That is the key to ending suffering and attaining bliss. Thành ra cái chữ chính của cái muốn liễu khổ mới đắc là phải thấy cái ngũ ấm mình là không. What does it mean the 5 skandhas are empty? The 5 skandhas are empty meaning that you have to drop your attachments to the 5 skandhas. Ngũ ấm không, giai không nghĩa là quý vị phải xả bỏ tất cả những cái chấp trước về cái ngũ ấm. Questions or comments? Ai có ý thắc mắc gì không? That's all. That's what Buddhism is about. Phật giáo chừng nữa thôi thưa quý vị. This is why we recite the Heart Sutra. Day on ends. And so that one day we can put down the attachment to the 5 skandhas. Bởi vì chúng ta tùng cái tâm kinh này mỗi ngày. We love for people recite this every day, a few times. Mỗi ngày nó tùng mấy lần để mà trồng cái chủng tử, để mà xả bỏ cái chấp trước của cái ngũ ấm. And we recite it in order to plant the seeds to drop our attachments to the 5 skandhas. Yes. Let me repeat the question. I keep on forgetting to do that. The question is, clearly, all of us are attached to the 5 skandhas, very attached to the 5 skandhas while we are alive. Are we still attached after we die? Câu hỏi là
rõ ràng là chúng ta đó là ai cũng chấp trước về cái ngũ ấm khi còn sống, nhưng đều sau khi mình chết đó, có chấp trước hay là không? What do you think? Bên trẻ, yes? How do you know? Làm sao biết được? Cô bên trẻ cô trả lời đó là bây giờ người ta có mật mã. Now everyone has a different code, different pseudonym, so that we protect your identity. Mỗi người có một cái tên đặc biệt hết, để mà cái danh tiếng của việc nó không bị bêu xấu khi mà thầy nêu ra những cái lỗi lầm của cái việc. So that when I reveal your weakness and your flaws, you will not be embarrassed. No one knows. You just know there's a Bến Tre who has this particular flaw. Cái cô Bến Tre có cái bệnh này. And then there is my transcriber who has a different kind of weakness, a different kind of illness. Còn cái người mà nói tiếng Việt là gì hả? Very smart, you see? Don't identify by answering directly. Nó rất là khôn ngoan. Để hỏi thì thầy thiệt gọi là mình nhử thì nó có trả lời để nó lồ cái tiếng ra, để lần sau người ta nghe cái giọng cái người này chắc là giống như cái người mà biên soạn cho thầy đấy. See? Very smart woman. Do that. Cái transcribe tiếng Việt là gì hả? Yes. Theo người ta nói, theo sách vở thì nói là cái ngũ ấm, cái trung ấm thân đó là vẫn còn chấp trước vào. It says according to Buddhist literature, the intermediate skandha body is a state where you go in after you die. You still have no attachment. That is correct. Đúng. Why is that? Tại sao như vậy? Tại vì sau khi mình chết á, mình trở thành con quỷ. Trung âm thân chỉ là cái con quỷ thôi. Basically, the intermediate skandha body is the state where you go in after you die. Trung yên sân. Okay, it's called intermediate skandha body. Okay, that's what you become after you die. Khi mà quý vị chết á, quý vị trở thành con quỷ. Con quỷ nó có cái tên rất là đặc biệt, cái tên rất là dễ thương, trung ấm thân. This ghost here, after you die, you become a ghost. Then, in kindness to you, we call you, give you a very, very nice name, very, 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 very flowery name. Trung yên sân. Sau khi quý vị chết, quý vị thành con quỷ. Rồi chúng tôi, cái Phật giáo mới rất là lịch sử mới gọi gọi cái tên là trung ấm thân. Bởi vì thực ra, it's just a ghost. Ghosts are very attached to the body, the form skandha. Con quỷ, đặc biệt con quỷ là sao? Nó rất là chấp trước về cái thân của mình. Okay? And that's so the answer is yes. After you die, you become a ghost. You are very attached to, definitely you have heavier attachments than before even. Thành ra cái sự thật là sau khi quý vị qua đời đó, quý vị sẽ trở thành con quỷ, mà con quỷ này thường nó có những chấp trước và nó còn nặng nề hơn trước. Typically, the majority of us, the overwhelming majority of us, will become a ghost, which has even heavier attachments than before, and we were alive. Nên sự thật là khi quý vị thành trung ấm thân là quý vị thường trở thành một thành con quỷ, và nó cái sự chấp trước của con quỷ này nó còn nặng nề hơn cái mình còn sống. Why is that? Tại sao như vậy? Why is that? Yes. Tại vì khi mình chết rồi á, những cái chủ nợ mình nó mới tới nó đòi. Because your worst enemies
we be coming at you with full force. Những cái người mà kẻ thù mình thực sự nó tới, nó trả thù, lúc đó mình yếu nhất. That is when you are the weakest. Think about it. When you are at your weakest, that's when they come at you. For example, right now, my transcriber is perfectly in control of her 5 skandha, she thinks. Bây giờ cái cô mà sao chép cho thầy đó, cô tin tưởng rằng cô dùng cái trí của cô để mà điều khiển được, tự chủ được cái ngũ ấm của mình. Để khi mà chết rồi, hoàn toàn nó khác hẳn, mình không còn cái tự chủ nữa. You see, after you die, you have zero control over the 5 skandha. Why is that? Because your worst enemies will be coming at you with vengeance. Và những cái người kẻ thù không đội trời chung của mình đó nó mới tới, nó làm thịt mình để cho mình đọa. In order to make us pay. Isn't that wonderful? It's something you can look forward to. Đây là một cái tương lai sáng lạng mà chúng ta ai cũng có thể hưởng thụ khi mình qua đời. Questions or comments? Yes. Mình có thể ở trên gọi là thiền, mình có thể tu hành khi mình làm quỷ không? Good question. Câu hỏi là rất là hay. Lúc mình thành cái trung ấm thân, I mean, especially when you're in that trung in sân, right, in the intimate skandha body. Nhất là khi mình thành cái trung ấm thân đó, mình có thể làm tu hành hay là mình có thể thiền không? Can we? What do you think? Yes. Thiền thì không được. Why is that text? Why is it we cannot meditate? Tại sao vậy? You're assuming you meditated before when you're alive, right? This is assuming that you meditate like Susan. She meditates before she knows how to meditate. Cái này câu hỏi này đó là ám chỉ rằng là quý vị đã biết thiền, cái phương pháp thiền trước khi mà tu, right? So the answer is you never meditated before. Too late. No one will teach you. Là câu hỏi tính trả lời đầu tiên hết. Nếu trước giờ quý vị chưa bao giờ thiền á, like many of these people who too busy to make money, những người ta bận rộn quá. You go work at the restaurant because they're too busy working. Mình tới cái nhà hàng để làm việc tại vì mình bận rộn quá. Thì mình có thì giờ để mà thiền thôi. Thì làm sao lúc đó mà chết mình thiền kịp? So how can you possibly know what to do when how to meditate after you die? You see? Now you sit in a lecture and you complain, oh my God, I have hurt so much. Ngồi trong nghe thầy giảng kinh mà chân nó đau quá. Okay, than phiền. You wait until after you die, the pain you experience will be much greater. Sau khi quý vị chết, cái khổ sở quý vị nó còn nặng nề hơn là cái đau chân bây giờ. Nó khổ sở hơn nhiều. Okay. So now, what about the people who can meditate, who knows how to meditate? Còn những người biết thiền là sao? Well, let's think about it. Let's talk about it. Những người biết thiền được. Let's say the people who can meditate now, who can sit less than 1 hour with a lot of pain. Ví dụ cái người có thể ngồi dưới 1 tiếng đồng hồ mà chân nó còn đau. Okay. How long do you think you can meditate? Because when you become an intimate skandha body, there's nothing else to do. Okay? Cái gì giống như lúc mình làm trung ấn thân đó. No, please don't cry. It's true. Cái này nó sự thật. You need to hear the truth. At least my version of the truth. Bây giờ cái vị ngồi mà chân nó đau, mắt nó chạy ròng ròng. You know, we force you to meditate, cross your legs, and now it hurts so much that you're crying, you feel like crying and screaming. Giờ phải bắt cái vị chủ cái vị ngồi thiền, chân nó đau quá, tha muốn la hét rầm rầm, khóc lóc lên. But after you die, sau khi cái vị chết,
Okay, you go into this intimate kind of body, cái việc trở thành cái trung âm thần. And you know what happened? It's like sitting in jail all day. Thì lúc đó giống như cái việc ngồi trong tù á cả ngày. Nothing else you can do. Okay? So you have plenty of time to meditate. Em thì có rất đủ thời giờ để rất nhiều thời giờ để mà thiền. But you can't even sit for an hour. How long do you think you can meditate? Nếu cái gì ngồi cũng được 1 tiếng đồng hồ mà nó đau rồi. Okay? Làm sao cái gì ngồi thiền được bao lâu? See? It's best that you know how to sit cross-legged for a long, long time. Nên tốt nhất cái việc chịu khó mà tập ngồi thiết già thì thiệt là lâu. Not impressed. I try. So after you die, remember, I told you so. Bây giờ nói em tin. Sau khi mà con chết thì con sẽ thấy cái ông Định Hóa không có gạt con đâu. You think I tried to pull your legs today? Sweet events. Cái từ mà Okay, yes. Không quỷ đâu có đau. She feels says after you become a ghost, you die and you become that intermittent kind of body. You suffer? Really? Ghosts don't suffer. Quỷ mà sao nó đau được? They're only thirsty and hungry. Nó đói và nó khát thôi. Ngồi trong tù đó, nó không có cho ăn, nó không cho uống. You sit here in the jail, they don't feed you, they don't give you water. You see, when you become a ghost, it's like sitting in a jail cell without any water and food. Quý vị thành con quỷ đó, trong âm thân đó, quý vị ngồi trong cái tù ngục ấy, giống như là ngồi trong cái tù vậy mà không có nước, không có đồ ăn. It's not like you have your own toilet like in American jail. Không giống như bên tù xứ Mỹ này, cái gì có cái cầu tiêu riêng quý vị. So that when you're hungry, you can nhiều khi khát quá mình chạy nó uống nước nó đỡ khát. Không có đâu, it's not possible. There's no water. Okay? Absolutely no water. So what are you gonna do? You suffer hunger and thirst. Cái gì chịu khổ, thì cực chịu khổ là cái đói là cái lạnh. And that's when the Buddhists are very, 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 very compassionate. Bởi vì cái Phật giáo chúng ta rất là từ bi. Mà tới vào chùa nhờ mấy thầy mấy cô cúng dường cho mà ăn mà uống. This is why the Buddhists are very compassionate. They go to the temple, they ask the temple to do ceremonies and feed them. That's how they help out during the 49 days. This is what Westerners don't know. Cái này người Tây phương không biết. Westerners don't know that. Okay? It's just amazing. Yes. So now a related question is that if you at home you feed it to the 49 days, are you increasing ghost presence in your home? Bây giờ mình ở nhà mình tự làm cái cúng đồ ăn cho lúc cho người chết. Xin lỗi. Thì như vậy nó có tụi âm giới nó có tới không? Of course they come. Đương nhiên nó tới rồi.
những cái đứa trong vùng đó, all the beings who are in that neighborhood will come. Những cái nhóm ở trong vùng đó nó sẽ tới nó ăn nó uống. Because the Dharma is to feed all those beings that area you're able to reach. Cái pháp cái việc giúp đỡ những người trong cái phạm vi có thể có cái khả năng giúp đỡ, người ta sẽ tới. So they come. Okay? Questions or comments?别人是哪一位？没关系，谁都可以的。什么？The lone, the solitary one, yes. Within the range, yeah. It's not that straightforward. But the idea is you have to say, I want to feed you. That's when it comes. It's directed at the first, the being we try to help. And mỗi lần mình cúng như vậy là mình cúng cho hướng cho những người mình muốn giúp. And that's how they receive help. Okay? Any other questions? Ai có thắc mắc gì khác không? So if a lot of them come like that, would we be in trouble? Like would they make us sick? Những người tới mà nhiều như vậy, nhà mình âm khí nó nhiều hơn mà có thể làm cho bệnh không? It's possible. Okay. Master Shiva says after 3 p.m. or so, you should not clean should not cook. You should not do your dishes, because with all the noise and the thing and of your knives and all your utensils, the hungry ghosts will come because they think it's food. They're looking for food. Okay. Tại vì buổi chiều như vậy, ngài Trung Hoa nói buổi chiều sau 3 giờ đó, cái gì mà rửa chén hoặc là nấu nướng đó, thì nó có những cái tiếng động đó nó làm cho tụi quỷ nó tới, tại nó đang kiếm đồ ăn, thời thì giờ nó kiếm đồ ăn, nó nghe tiếng động nó chạy tới, xong mình cho nó ăn, nó ăn không được đó, nó giận, nó sẽ làm cái gì vậy. And since they can't eat, they get upset and they attack you. They cause you trouble. Okay. Yes. So when you feed them, how long are they satiated? Do they get hungry immediately? It depends. Ăn tùy người. Okay. Tùy trường hợp. It depends on their karmic condition. Depends on your power. A lot of factors. But the fate of the hungry ghosts is that they routinely suffer thirst and hunger. That's their existence. Okay. Yeah. Cái người ngạ quỷ đó, cái nhóm hạ quỷ đó, họ cái nghiệp của họ là chịu đói, chịu khát,
thành ra họ thường xuyên bị đói khát. Any other questions? So do you get the chance to meditate after you die? Thành cái gì có thể ngồi thiền không? Very likely. Cái việc ngồi thiền nó khó lắm. Unless you receive help, trừ phi cái vị được giúp đỡ. Make sense? This is why the Buddhists have the 49-day Dharma. Bởi cái người Phật tử đó, bên nhóm Phật giáo chúng ta có pháp 49 ngày như vậy đó. Designed to help the deceased. Pháp 49 ngày là cái pháp đặc biệt để mà giúp đỡ những cái người mới qua đời. When they are at the most vulnerable, lúc mà họ khổ sở nhất. If you know, for the majority of us, okay, we cannot handle the pain and suffering that we endure after we pass away. Đại đa số chúng ta đó, sau khi mà qua đời đó, không chịu đựng cái khổ, cái đói khát là sau khi chết, nó khổ như thế. It's terrible. Okay. Okay. So while you're alive now, it's better, you better off cultivating. Thành cái việc còn sống, cố gắng mà tu đi để mà bớt cái chấp trước, cái ngủ ấm, so that you can reduce suffering to the attachment to the five skandhas. Okay. And then, but for the two vehicles, ngược lại, cái bên mà nhị thừa đó, they have experienced an emptiness of the self. Bên nhị thừa đó, người ta đã thấy được cái không của cái bản ngã. Okay. And now they become attached to that thing, the concept called emptiness, the empty self. Bây giờ họ chấp trước vào cái bản ngã nó không, cái quan niệm đó, họ chấp trước, they become attached to it. They say, the self is empty, I have no more suffering. Thì lúc đó cái minh nhị thừa đó, họ thấy được cái ngã nó không rồi, thì họ mới nói, cái ngã này không, tôi không còn khổ sở, tôi chỉ thấy sung sướng, I am this one, I'm at peace. Tôi được an nhiên tự tại, tôi được sung, tôi được an lạc. I am at peace, I am in bliss. Tôi được an lạc. Okay? They are attached to that. Họ được cái cảnh giới đó, họ rất là chấp trước vào đó. It's all natural. Nó rất là tự nhiên. Think about it. As soon as you're suffering all your time, quý vị tưởng tượng như quan cuộc đời quý vị, nếu quý vị trước giờ khổ sở, and suddenly you say it's no more suffering, it's only peace and bliss. Naturally you become attached to it. Tại cái gì nghĩ tưởng tượng như quan, nếu cuộc đời mình đó, mà quá khổ sở đi, quá đau đớn đi, mà tới một đạt cái cảnh giới mình không còn khổ sở, mình chỉ thấy cái sung sướng, thấy an lạc không, thì sao mà không chấp trước được? You think is that easy to avoid being attached to it? You know, as a teacher for last several years, 7 năm trời thầy dạy, 7-8 năm thầy dạy rồi. Mỗi lần mà dạy những cái người mình dạy thiền, dạy cái vị tu hành, the one thing that's very commonplace, mà thầy để ý thấy nhiều người có cái tội như vậy, là tìm cái sướng, tìm cái an lạc của cái định. The people who learn from us, they have this one flaw. They tend to be attached to the peace and bliss. Because the peace and bliss gives them momentary reprieve from the suffering. Tại cái được cái an lạc đó, khiến cho họ đắc được cái giải pháp tạm thời làm bờ cho tất cả những cái khổ sở của họ. That's why they can't help but become attached to it. Bởi vì họ rất dễ mà chấp trước cái sự an lạc đó.
So far so good. I've seen too many people, rất nhiều người bị như vậy. In particular, the third dhyanas are very attached to this. Như cái nhóm cái tụi mà tam thừa thiền đó, nó rất là đam mê cái an lạc của nó. Very attached to it. Alright? That's what we call them bicycle people. Bởi mình gọi là bicycle cổ. It's always fun to watch them how long, while they're still in third dhyana, and watch them how they squirm. And how... Yes. Câu hỏi rất là giỏi. Làm sao mình thoát, mình không chấp trước cái đó? How do you not become attached to it? How? Yes. Thế cô nào nói là thầy mới nói là mà cả đi giả cái gì đâu mà chấp trước. This Mark Alex, he says, quote, you just said it, everything is false, so why become attached to it? Yes. How can you avoid being attached to the peace and bliss? Làm sao mình tránh bị cái chấp trước cái an lạc đó bây giờ? How? Remember, Xian says, very easy. It's much better ahead. There's no need to stay here. Move on. Keep moving on. Thì nói rất là rõ ràng. Thì nói là quý vị chỉ cần biết rằng là còn nhiều cái an lạc hơn nhiều. There's much more peace and bliss ahead. Thế, nó còn nhiều, tiếp tục đi nó còn sướng nữa. It's simple. There's a lot more. Nó còn nhiều lắm. It's not just this. This is nothing. What you experience so far is not the maximum. Cái gì đang có an lạc, cái gì đang có bây giờ nó chưa phải là tột đỉnh. It's not the old. Okay? And that's very important point for you to remember. Rằng cái vị tu hành phải nhớ chuyện đó. Phải nhớ rằng là nó còn hơn rất nhiều. There's a lot more. Here's what happens to the two vehicle people. They will never talk that. Bên nhị thừa tồi lắm. Họ không được dạy như vậy. Họ khi nghĩ rằng là tới đó là hết rồi. They're taught. That's it. That's the maximum. That's the ultimate. Bởi vì những người thầy nhị thừa đó không thể nào nói cái gì rằng nó còn hơn nữa. Phải nó còn hơn nữa là họ sẽ bỏ các thầy và đi kiếm chỗ khác hơn. This is why the Hinayana teachers cannot tell you that there is more. Because if there's more, they don't know how to get there. The students will have to lead them. Okay? Then no one will support the temple. Làm sao mà ai mà cúng dường cho họ nữa bây giờ? Ai tới ủng hộ chùa họ bây giờ? That's why you, Mahayana, Bodhisattva, và những người tu đại thừa đó, you cannot be attached to your temple, attached to people supporting the temple. Hay là cái người đại thừa đó, tu đại thừa không được chấp trước vào cái chùa, không được chấp trước với người tới ủng hộ cho mình. They don't like it, they can leave. Nếu họ không thích mà nó bỏ đi không sao. Okay. It's okay, it's no problem.
Cái đời thì nó khác, chỉ thừa chuyện đó thôi. Bỏ đi thầy không giận đâu. You leave the temple, I won't be offended. I will kill you later. But thầy sẽ trả thù sau này, kiếp sau thầy trả thù. Next lifetime I will have my revenge. But not right now. Why? Because I wait to see if you attain liberation. I say, see, you remember? You liberated because I let you go. Thằng thầy khôn lắm. Thầy khôn hơn cái gì nhiều. Thầy đợi cho người ta đi. Ta qua cái chùa khác giỏi hơn chùa mình. Hey, this person goes to a temple that's better than our temple. They cultivate, they attain liberation. And I say, hey, you remember me? I'm the one who let you go. Now you have to save me. Thầy đợi, thầy khuyến khích người ta bỏ qua cái chùa khác giỏi hơn để người ta tu. Người ta cái đắc giải thoát rồi thầy mới nói, con nhớ thầy không? Thầy là cái người mà không có cầm chân con lại khi mà con bỏ chùa, thì con mà cứu thầy chứ. See? Đời vậy con đi giải thoát được rồi thầy mừng như con được giải thoát, đâu phải chuyện của thầy đâu. Hai bên thầy cũng lợi hết. You see, I say, what's so nice, what's so smart about it? I say, if you leave the temple, you attain liberation. You don't attain liberation. It's your problem. You attain liberation. It's thanks to me. I have part in it. Mà cái người mình được ác giải thoát là thầy có một phần trong sự giải thoát của quý vị. You see that? If you fail, I have nothing to do with. It's not my fault. Nếu quý vị thất bại là cái thầy không phải lỗi của thầy, mà quý vị thành công là cái công của thầy. On the other hand, if you succeed, then I'm the one who has part of your success. Bởi vậy mình để nó đi một cách thoải mái. That's why we let them go without that second thought. Nhưng mà công đức mình vẫn tăng trưởng như thường. That's why even those people leave, we still get benefits from their cultivation. Nó tưởng nó thắng, rồi nó tưởng nó thắng. Khó mà thắng ông thầy lắm con ơi. Any questions? Con thấy thầy dạy con không phải là tu không, mình dạy con làm thầy luôn nữa. See, I'm teaching you not only to cultivate, also how to teach. Questions? Yeah? You like it? Huh? Isn't it clever? Not impressed. Okay, so here's what happened. As a mortal, you attach to your peace and bliss in your samadhi. Nhắc cái gì lại? Lúc mà người phàm phu đó, thì cái vị rất tự nhiên là cái vị chấp vào cái an lạc của cái định của cái. This is why we train you to let go. Thành bởi vì chúng tôi khuyến khích cái vị đừng chấp những cái chuyện đó. Okay. By the way, what is the requirement for attaining more peace and bliss? Thì nói một cái bí mật của vũ trụ này. I give you a little secret, okay, of this universe. Would you like to hear it? You don't want to hear, I'm going to tell you, okay? I will not force myself upon you. You can go to the bigger temple. Cái gì không biết bí mật, không muốn biết thì không nói đâu. Cứ tới cái chùa lớn hơn, I can recommend you to many good temples. And come and ask them. Cái gì tới đó mà hỏi họ cũng được, không cần hỏi thầy. They also know. Okay, I think they know even better than I do. Họ cũng biết nhiều hơn thầy nữa. Okay. But if you force me, I would tell you. Nếu cái gì bắt ép thầy cũng nói một tí thôi. Tell you a little bit what I know. Come on, really? You really want to know? Kỳ quá. Come on. You really want to know here. It's not like, you know, I'm telling you what I know so instantly. Cái thầy biết. Okay, now you force me, I will tell you. You're really sincere. You're so sincere, I have to tell you. Cái vị thành tâm có thầy phải nói. So it's not like I'm forcing on you. Okay. What is the secret? Here's the problem with my secret. Once you hear it, you won't be impressed.
Cái sự thật của cái bí mật thầy không dám nói là tại vì cái vị nghe rồi cái vị thấy nó chả có lời gì. Is that? Khi vị nghe xong lên cái chuyện nó thế hả? And you make a big deal out of it, you make a fuss out of it. Là thầy cứ rào đưa đón tới tùm lum tà la, cuối cùng nói một cái chuyện nó chả có gì ghê gớm nữa. You make such a fuss, and then this is a secret. Don't you dare be disappointed. Thầy mà cho cái vị bí mật này, cái vị không có được thất vọng, nghe chưa? Promise me, raise your hand. Swear to me there will not. Okay, everyone is believe. Không ai tin này hết. Hey, chúng tôi mình tin nó tụng mà.相信他từng不同. Cái bà nghe bà không hiểu nè. Bà gì? What are you talking about? About me? Bởi oái âm như vậy. Nghe người Tàu kia lúc mà từng lúc phân cái lực mà thần dịch mà quan trọng nhất của cô một tiếng đầu tiên hết, nó bỏ nó đi. This is the most important part of the first hour. And her translator walked away. Look at her face. She's controlling her disappointment. Thất vọng, ê chề. Buổi sáng tụng. Okay. She says she won't be impressed. Since you're not impressive, she doesn't want to know. Okay? So we don't need to translate for her. Okay. What is the secret for you to attain more peace and bliss? Cái bí mật mà quý vị muốn, chứ cần nghĩ, 你如果想要得到比较多安乐，这是有什么秘密？bí mật đi. How? No, 不是离开。这个问题是，如果你想要得到比较多安乐，修行的时候và nhất định. Okay? Already. Yes. So what's the thing? What is the secret for attaining more peace and bliss? There's one secret. Có một cái bí mật. What is it? In order to attain more bliss and peace and bliss than you have right now, you can experience right now. Bí mật là như vậy. Nếu như quý vị muốn được nhiều an lạc hơn bây giờ mình có này. Right now you experience certain amount of bliss. Nhưng bây giờ quý vị có được an lạc rồi, right? You have it right now. Right? Now, if you want to experience more, how do you go about it? Muốn được an lạc hơn thì cần làm cái gì? Create virtues, create more virtues and blessings. Okay. Tạo nhiều phước đức. Okay. Yes. What else? Do not attach to this peace and bliss. Translate. It's not the time to rest. What? No, not quite. Let me explain that to you in terms that you understand. Okay? In order for you to have a greater chance to experience more peace and bliss, this is the immutable rule of thumb. Đây là cái điều kiện of all the levels, of tất cả mọi trình độ. What is the rule of thumb? Là cái gì? You have to not be afraid to experience more suffering when you cultivate.
khổ gì? A Di Phật. Ngài nói quý vị mà nếu mà muốn được an lạc hơn nữa trong lúc tu hành á, đừng có sợ khổ sở hơn. What does it mean? You have to endure more suffering when you cultivate. Quý vị muốn an lạc hơn, lúc mà quý vị tu phải chịu đựng cái khổ sở hơn lúc trước. If you're not willing to do that, it's very hard for you to get the next level. Nếu quý vị mà không chịu á, không dám á, chịu đựng khổ, chịu đựng sợ hơn lúc trước, lúc bây giờ đó, thì quý vị khó mà tiến bộ. Có những cái người nó nói tôi chỉ tới chỗ này tu tại nó sung sướng thôi á, đến cái loại hạng người đó nó đang thụt lùi. For example, there's someone who says, I go to this place, I cultivate, I feel so good. That person is regressing. Mà không biết, and yet he doesn't know. He is being manipulated by the temporary pleasure. Những cái hàng người đó nó bị cái thoải mái sung sướng tạm bợ đó mê hoặc mà không biết. Giống như never. Okay? Questions or comments? Agree or disagree? It applies to all levels, tất cả mọi trình độ. All levels. If you some point in time you say that's enough, I don't want to do any more of this, any more pain, suffering, that's it. You're done. The master will not teach you anything. Từ ngày nào đó, một quý vị nói là con tu hành một cực khổ đủ rồi, con không muốn thêm nữa, là xong đó. Thầy quý vị dạy quý vị cũng được. Cái xem, nhưng thầy đó sẽ nói cái gì, con đi qua chỗ khác tu. Because if you no longer making progress, you wasting your time. Nhưng thầy mà giỏi thì nó con đi qua chỗ khác. Hoặc nó đi mình không giữ chân nó, giữ ra cái gì, nó muốn hại nó đâu. Questions or comments? And that is one of the biggest problems in Hinayana practitioners. Bởi vậy cái vấn đề đó là một cái vấn đề lớn lao nhất trên cái nhị thừa mà họ không biết. That they don't know. All Hinayana people I see out there, they have that attachment, and that it is so deeply buried underneath the psyche, they don't even know. Thế thành các vị biết không, thầy thấy những cái người nhị thừa đó, họ tu đó, mình thấy đó, cái sự chấp trước về cái an lạc đó, cái sung sướng đó, nó rất là vi tế, họ không biết luôn, họ có chấp trước này. Thành khi mà họ đoạn được, họ liễu được cái ngã của họ còn với chấp trước rất là vi tế, họ không thấy được luôn. So after they empty the ego, the self, they still have this very severe attachment to that peace and bliss, that feeling of self. Rằng cái gì biết không? Bên nhị thừa đó, người ta đó có một cái chất trước nó rất là
sâu kín, rất là thầm kín ẩn. Chính họ không biết, họ không biết, họ rất chấp trước về cái an lạc. Họ không biết rằng họ sợ khổ. Có ai sợ khổ không? Anyone is afraid of suffering? Okay. You are Hinayana. Ai mà sợ khổ đó là tiểu thừa. At best, you are Hinayana. First of all, if you're afraid of suffering, quý vị còn sợ khổ, number one, most likely you are bicycle people. Thứ nhất là cái gì gọi là bicycle khổ. Number two, at best, you are two vehicle. Thứ nhì là quý vị chỉ là nhị thừa thôi. So that you are what we classify as inferior. We don't call you a superior roots. Thành cái bên đại thừa chúng tôi đó, và cái vị là gọi là tiểu căn, hạ căn. Okay, yes. Yeah, absolutely. Who's not afraid of pain? It's a good point. You see, now it comes from someone who wants to learn. This is the first test. The teacher says, are you afraid of pain and suffering? He says, yes. Cái đây là cái thử thách đầu tiên. Quý vị cũng thầy hỏi quý vị có sợ đau không? And your answer should be yes. Ngài bây giờ nhỏ nhập định luôn nữa này, cái con quỷ. Huh? The answer should be yes. Clearly it should be yes. So cultivation is you recognize the fact you're afraid of suffering. Cái tu là mình thấy là mình công nhận là mình sợ khổ. And you cultivate in order to overcome that fear. Cái tu là phải công nhận, mình biết, phải thấy cái chỗ sợ khổ của mình ở đâu, và mình tu để mình bớt cái sợ đó. That's why you practice the giving of fearlessness. Như vậy Đức Phật nói rằng quý vị phải tu cái bố thí vô ý. Thì hiểu chưa? Cái vô ý là các cái gì phải cần tu, những cái gì đạt tới trình độ cao. Tôi nhị thừa không thấy được cái đó. Hiểu chưa? Hả? Hiện đây nhị thừa đâu có dạy được cái vô ý đâu, bố thí vô ý đâu. Tại vì ai cũng sợ cái khổ đó hết á. Thành mình cái đó rất thầm kín, ai cũng giấu ăn nó. Tôi đâu có sợ nữa, tôi là chiến sĩ. I'm a warrior, I'm fearless. And yet deep inside, there inside of you is fear of suffering. And only the Buddhas in Mahayana recognizes that and said, you should be practicing the giving of fearlessness. Và chính vì Đức Phật thấy được cái đó, nó rất là thầm kín trong quý vị. Thành Đức Phật phải dạy quý vị là phải bố thí, bên đại thừa phải bố thí vô quý. I just gave you another second secret that no one is impressed. Thầy mới cho quý vị bí mật thứ nhì. I'm trying to make up for the first unimpressive secret. Tại vì cho quý vị bí mật đầu tiên quý vị không qua thường đó. Thầy phải cho bí mật thứ nhì cũng qua thường đó luôn à. You still are unimpressed. I give up. Cái gì? Giác ngộ đó. Tu đó giác ngộ. Yes. You cultivate the hands and eyes of fearlessness. See, I disguise it so that
they cannot tell which one. Huh? That's the one. Huh? Question. Bỏ gia truyền của mình. So the answer is if you have no chance to practice liberation of life, thành trả lời quý vị mà không có phóng sanh được, because in Los Angeles they might give you a fine. Tại vì Los Angeles là rơi phạt quý vị nếu mà đi phóng sanh quá nhiều. Okay, they call it pollution. Okay, đó là không được, chính phủ không cho phép. To Buddhist. Okay. Then you go to the hands-on, same exactly. Quý vị làm không có tiền mua gà, mua vịt để mà phóng sanh. You don't have money to buy fish and to buy the quails to liberate. Yeah, you see? Isn't it cool? Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? You see how many tools we have? Thấy cái việc của mình có đầy đủ cái đồ nghề không? This is why. Cái việc biết không? Vì vậy, cái gì mà học cái thủ nhãn là lên núi tu nó đầy đủ cũng giống như mình không thiếu thốn gì hết đó. That's why you learn the hands and eyes, you go to the mountain, you practice. You're not missing anything. You're practicing fearlessness, even if you don't liberate life. Là cái gì vẫn tu cái thủ nhãn mà lên núi mà tu thủ nhãn đó là vẫn tu cái vô ý, bố thí vô ý như thường, mặc dù mình không có mua gà mua vịt gì hết. Okay, you don't need money anymore. Okay, mình không cần tiền nữa. You know, so many things. Isn't it cool? Yeah. Thì họ tu như vậy là họ thiếu thốn, họ tu không đầy đủ. Còn nếu mình mà lên núi mình tu mà đầy đủ thì không có thiếu gì hết. Nó dễ sợ như vậy. This is the difference between Hinayana people and us. Hinayana people to go to the mountain to practice, they're missing out on many dharmas they cannot practice. We go to the mountain, we practice the hands and eyes, it's complete. It's all complete. Mình không thiếu một cái pháp nào hết. Dễ sợ như vậy. Our practice is well-rounded. Cái pháp mình tu đó nó đầy đặn hết, nó không thiếu một cái gì hết. It's lacking nothing. What? I expect this from you Westerners. We're not worthy. We're not worthy. There's no way, they have no way to address it. Thành họ lên núi là tu mấy chục năm. Lên núi mà tu mấy chục năm là mình Phật. See, we go to the mountain, we practice for 20 years, we get stuck. We go to the mountain and practice 20 years, we become like that. Still unimpressed. Damn it. Yes, sir. So the Hinayana practice is long as you couldn't really make it effort to bring balance. Okay. It takes a lot long. Này má vậy. Tại cái sự khác biệt là sao? Nhị thừa với đại thừa sao? Cái nhị thừa và đang giúp họ để mà giải thoát cái sự chấp trước của họ, nhưng điều nó chậm, nó rất là chậm. It takes a long time. It takes us give them here, take it. You want it? Chịu kiếp sau tới nhớ nghĩa nợ tao. You see, you create conditions for them, and you have to wait for the condition to rise and before them. Nó mới nghe lời. Vậy nó chưa nghe lời thì bắt nó nhờ.
So what the way you do is, one of the ways you do is they don't listen. They're not willing to listen. So this is like children. Give them what they want. And then in the future, then you collect. Okay? Cao ta nói chứ đâu có để nó gạt mình được. Tham mà. Tham cái này, cho mà lấy đó. Biết sao ta đòi xong là lấy tiền lời luôn nữa. Bởi mấy cái đứa mà tiểu thừa nó tới, nó Tích La nó tới, nó đòi nó thiếu tiền thầy. So that's why, let's say the Sri Lankans come and owe me money. I'm not hurt. No. Eventually you pay me back with interest. You know? Tụi nó rung đùi, nó khói, cái tụi đại thừa nó dốt dễ sợ. Yes. Không, mình có phước này, không ăn phước. Có phước như thế. Okay? Anything else? Thành ra cái vì những cái đứa đó mà nó sợ đau, nó sợ nó ham sướng, cái đứa đó là căn cơ cho nó chỉ là chỉ thừa thôi, dạy nó chưa được. So in other words, as a teacher, you see these people who are attached, who are afraid of pain and are attached to pleasure, to bliss. Their highest level is only Hinayana. So you take your time. It's no work. Okay? Questions? Okay. And then not only the teaching here in the Heart Sutra is only for both the ordinary people and the true vehicle. There's also a set of bodhisattvas who are more advanced than the arhats. Rồi có một cái nhóm thứ ba trong tâm kinh này ấy, là dạy cái pháp này dạy cho cái nhóm thứ ba là cái nhóm mà Bồ Tát đó chưa giác ngộ, trên đường giác ngộ thì chưa giác ngộ. These bodhisattvas are not enlightened yet. Okay, so this is encouragement to them to keep pressing forward. Thành ra nhóm Bồ Tát này đó, mặc dầu không có chất trước nặng nề như bên nhị thừa, nhưng đều phải khuyến khích cho họ để cho họ tiếp tục tinh tấn hơn một tí. So these bodhisattvas are not as attached to the Hinayana, the two vehicle, but they're lazy. Tụi nó lười. It's not that they don't understand. They understand. They know there's much bigger things ahead. Cái nhóm Bồ Tát này á, nó không phải nó dốt. They're not stupid at all. They're just lazy. Nó lười dễ sợ. Tell them, teach them, hands and eyes. Oh yeah, so what's the big deal? Dạy nó phủ nhãn. Yeah, sao nó nhiều quá? It's too complicated. Oh well. No. Boring. Yes. Any questions? So you see, the answer to her question were how do you avoid? You plant the seed for you to know two things. And trả lời tóm tắt lại cái câu hỏi làm sao mà tránh kẹt vào cái chấp vào cái an lạc đó. The number one, you need to be reminded constantly that there's much better ahead. Đầu tiên hết, người thầy thì dạy để quý vị nhắc cho quý vị biết rằng còn có nhiều cái hay hơn nhiều. Okay. Number two, you cannot be afraid. If you want to get ahead, you have to learn to face your fear and your laziness.
Và quý vị muốn tiến tới thì quý vị phải chịu khó nhìn tới cái sợ đau của mình và cái lười của mình. I'm sure you have no such problem. Thì chắc chắn đệ tử thầy không có ai có vấn đề như vậy hết. Why are you smiling? Tại sao quý vị cười? You don't have that problem, right? My rule disciples, những cái người mà đệ tử họ nhập đời tập nhập của thầy đó. 没有这种的问题，对不对？我的入的弟子没有这种的问题。Yes, sir. Yes, that's one way. Dùng cái ba la mật để mà tu, pháp ba la mật để mà tu, để mà chế phục cái sợ của mình. So you use the paramita to overcome the fear. I said that's correct, but it's too general. Thì cái đó nó quá tổng quát đi. I am a lot more specific. Đối với thầy nó còn chính xác hơn một tí, đích xác một tí là mình đừng sợ cái đau. Do not be afraid of the pain. Do not be afraid of taking a loss. Đừng có sợ bị lỗ, bị thiệt thôi. I know many of you, say, I don't know, it sounds like it's a loss to me. Okay? Mà cứ sợ thiệt thôi. You go today, and it seems like, oh my God, it's a loss. No, a loss to your time. Bây giờ thiệt thôi, tốn thời giờ. Anyone have that problem? You afraid that you lose your time. You afraid to lose face. Quý vị sợ là lose time. It's a big loss, isn't it? Your time is limited. Mất tốn thời giờ là một cái chuyện lớn lao, rất tổn thất rất lớn lao, đúng không? You afraid to lose time, right? I don't have time. Everyone says. Ai nói tôi không có thời giờ, right? Number two, you afraid to lose face. Cái gì quý vị sợ mất mặt? Sounds familiar? No, we don't have that problem. None of you have that problem. Không ai có vấn đề này hết. Okay? You afraid to lose? What? What else are you afraid of to lose when you cultivate? Lúc quý vị tu, quý vị còn sợ cái gì nữa? Sợ mất cái gì? Tell me. What? I can't hear you. Sleep. You afraid to lose sleep? Sợ mất ngủ. You want to get up until 7 or 8 in the morning. 7-8 giờ sáng là quá. It's too early. 7-8 giờ sáng mà dậy là quá sớm đi. Okay? And when we tell you to get up at 3 in the morning, you say that's insane. Rồi nói về thức dậy 3 giờ sáng vậy, cái đó là điên hay sao vậy? Ủa thầy tưởng thầy điên hay sao vậy? Okay, what else are you afraid of? Tell me. You tell me. Cái gì còn sợ gì nữa? Master, someone says. Sợ thầy. That's not true. Cái này hoàn toàn không đúng. It's totally untrue. Okay? What else are you afraid of? Còn sợ gì nữa? Come on! Pain! Right? Sit down! Okay? What else are you afraid of? Come on! What are you afraid of? So, she says afraid of your wife. Oh, that's not that's a wisdom. Cái đó gọi là có trí huệ. It doesn't count. Cái đó. So cái vợ là khôn nhưng mà chứ không phải là the ones who are afraid of the wives are smart. Oh, so I didn't hear it right. She says afraid of getting tired. Sợ mệt. Okay, that's six. So the wife doesn't matter. Vợ không có tính. Okay, what else are you afraid of? Come on. Freedom, mất tự do. Now we have to ask for permission to do everything. Lúc nào gì phải xin phép thầy. Okay. What else are you afraid of? Tôi sợ gì nữa? Come on.
Come on. It's so obvious. Sợ gì nữa? Nói đi coi. Yes. Afraid of comfort? No, you're not afraid of comfort. Losing comfort. Mất cái thoải mái. That's a big one. Sợ mất thoải mái. You're afraid of losing your comfort. Okay. What else are you afraid of? Number 9. Number 9 is what? Not getting the food you want. Ăn không đủ, ăn ngon. Not getting the food you want. Đồ ăn nó không được ngon theo ý mình. What else are you afraid of? That's number 10. Number 10 is what? I'm still fishing. I haven't heard it yet. Since when are you afraid of sex? Not getting enough love. Can we put it in a more PG way? Sợ không được thương. Okay? What else are you afraid of? Number 11. I'm still fishing. It's so obvious. And we see how it's amazing how you guys don't see it. Đối với thầy nó rõ ràng mà không ai thấy được cái đó nữa. What else? There's one glaring omission. Có một cái nó rõ ràng dễ sợ. What else? Come on. Give up. What? Lose money. Lose your money. That's why in Vietnamese we call it, it's a temple property. Với Việt Nam có cái câu là của chùa. So that we entice you to come here and so that you're not afraid. Là Việt Nam có mình nói là của chùa gì vậy đó. Việt Nam mình có trí huệ chứ, mấy thầy Việt Nam có trí huệ chứ. The Vietnamese is very wise. They said, oh, this is temple property, meaning it's free. Của chùa. How homicide? Yeah? Okay? Not impressed. So anyway, the third group of the people that we need to teach in the saying the five skandhas are empty. Cái nhóm thứ ba mà muốn dạy là cái bỏ chấp trước cho cái ngũ uẩn đó is actually bodhisattva. To tell you is how pervasive it is. Quý vị thấy đó, nó nhiều như vậy. Bodhisattva, lazy. It's a very subtle attack. Cái Bồ Tát á, lười, mà cái loại tích trước cái lười này nó rất là vi tế, họ không thấy. I'm a bodhisattva already. What do you want? I'm better than you. I'm better than everyone. It's the hurry. Yes. Yeah. At all levels. This will affect Xu Yun, for example. He's very attached. It's very hard for him to make progress. Này Ngài Hư Vân đó, một cái đại Bồ Tát tới trình độ nó vẫn bị kẹt như thế. Yeah, sợ như vậy. This is what's fascinating. I'm revealing all these Buddhist secrets to you because I know I'm destroying my transcribers' deep respect for Buddhism. Okay, but even like the patriarchs, they have these subtle attachments too. That's why they become patriarchs. Because being a patriarch forces them to address that problem. They cannot afford to be lazy anymore. There's work to do. There's a lot of work to do. Isn't that fascinating? That's why the teacher says, why don't you become a patriarch? Make a vow to become a patriarch. Anh tức cười lắm, đại thừa mà tức cười lắm.
ông thầy mới thấy được nói là thôi bây giờ con phát cái nguyện làm tổ sư đi con. Ông thầy nói thôi mình làm sao mà tổ sư. Ông thầy nói nhắc con nhớ mày là tổ sư không được nhát, không được lười. Nó rất là nhỏ, rất là nhỏ không sao hết. Cái này cái gì thế của cái lười phiền dễ sợ. Nên là cô nó không được lười nữa, không được lười. Cái gì cái tưởng đâu cho nên là chỉ dài cho tà gia không phải xuất gia. Cái gì không được lười, nói hư vân đó, không được lười, thôi cố gắng thôi. Mở mắt thì thôi, mở mắt mới thấy đường mà đi. You see, this is why at the end of the day we recite the Phú Xiển Phú Sa, the universal worthy exaltation. We recite That's for everyone. Cái lúc mà tối mà trước khi mình chấm dứt mình tụng cái lời dạy của ngài Phổ Hiền như vậy. Đại thường tuyệt vời. This is Mahayana teaching, so profound. Cái vị đọc cả đời nó có hiểu ý nghĩa của nó, tại nó có từng cái tình độ, có nghe, có phải nói. The reason we recite it every day because for all of us at all levels, we remind ourselves this work to be done. Okay? Question? Ai thắc mắc gì không? Don't be lazy. Đừng có lười. Don't say that I don't want any more of this bliss and bliss. Đừng nghe mấy bà già mà nói là tôi không muốn thêm an lạc nữa. When you were gone, someone next to you declared to me she wants no more peace and bliss. That's laziness. Next. Thái Lan đua. Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? You know, I've been on this slide for over a month now. Ở trong cái tấm này hơn cả tháng rồi. Okay, we're moving on, huh? So we move on. Make progress a little bit. Cannot be lazy. Không thể lười quá. We should move to the next slide. Okay. 118. There's an anecdote. Có cái kể câu chuyện cho quý vị nghe. Okay. There is a anecdote about cultivating the five skandhas. Có một câu chuyện, kể câu chuyện nghe về cái tu cái ngũ ấm. Okay. There is a layman called Bahiya Darusiriya. Có một cái ông tại gia đó. Okay. He was shipwrecked and he is the only survivor and he washed ashore. Ông nó đi tàu mà bị tàu đắm và tất cả mọi người chết đuối hết, chỉ mình ông được thoát, được bơi về bờ. And so he went to shore and he wore twigs and trees and bark. Rồi tới lên đất liền đó mà không có gì nữa, thành ra phải đội mang khố, đội cố đó. So he had to look for twigs and barks of old tree barks and wrap around his body. Okay, nghèo, that's how poor he was. And because he's wearing twigs and trees and barks, tại vì mặc áo nó khổ hành như vậy đó. The people were so impressed, they rushed to offer him food, thinking he's an arhat. Thì cái người thành phố đó thấy ông này mới tưởng này là A-la-hán. Tại sao?
ăn mặc khổ hạnh như vậy, thành tới lập cúng dường. Okay. And he himself then also began to believe that he's an arhat himself. Thì ông đó cũng tưởng nếu mà người nghĩ như vậy chắc mình thiệt sự mình A-la-hán rồi, mình đắc giải thoát rồi. Now it happened that an old cultivator from his past, may cho ông có một cái người quen ông từ xưa rồi, who's now an arhat, bây giờ đã đắc A-la-hán quả rồi, kiếm đi mình sẽ tới nói cho ông biết. Nói là ông không phải A-la-hán đâu, mà cũng không có trên con đường tu A-la-hán tí nào. He says that you are not an arhat, nor are you cultivating the path of arhat. Okay? This is tremendous blessings. Cái này là phước báo lắm. For someone to come and tell you so. Tôi nói cái việc cái đó là chuyện quý dễ sợ lắm. Okay? Slide number 2, 119. Tâm tiếp. And so layman was very distressed and asked, because tại vì người A-la-hán đó không có lộ diện ra, nói cái âm thanh thôi. See the arhat, relay the message to him anonymously. You only hear a voice. So that's why this layman thought it was some kind of deity coming to teach him. Cái mà dùng cái thần thông nó âm thanh để cho cái người tài gia này nghe như vậy, thì người tài gia này tưởng là nghe không trung nói như vậy, tưởng đây là một cái người thiên thần tới dạy cho mình. Taoism deity. So I asked, deity, are there arhats in the world who can teach me? Mới hỏi là này ông thần, có ai làm A-la-hán có thể dạy tôi trong thế gian này không? Questions or comments? Ai kiến thắc mắc hay không? Which makes you wonder, why is it people want to learn Buddhism and they go for the famous teachers, or the teachers their friends refer them to, instead of asking, are there people, teachers who have attained liberation who can teach me how to be liberated? Thành thầy cái thắc mắc, đọc câu chuyện tới đây thầy thắc mắc, nhiều người ta đi tu tại vì bạn bè giới thiệu ông thầy, hoặc là nghe ông thầy đó nổi tiếng mà tu, chứ không ai nói là thì muốn thầy mà đã đắc giải thoát để dẫn đường mình đi với con đường tới cái chỗ giải thoát. So you can tell that this layman here is very, very blessed. Quý vị thấy cái người tại gia này rất là có phước. Agree or disagree? He says, someone who knows the way, I better learn from that person. Muốn giải thoát phải tìm con người, cái người mà biết đường đi giải thoát, con đâu phải học bất cứ ai đâu. This is very American. Okay? You see, when we want to make a fortune, ai muốn đi học mà làm giàu á, we want to go to great teachers, to great colleges and universities. Okay? Muốn đi học á, muốn giàu thì tới mấy cái đại học rất giỏi để mà học để làm giàu. And you want to be a singer, people go and learn from the best singer, best performer. Muốn học, muốn hát cho hay thì cái nữa. But when you attain liberation, let's go to the temple close to home. Còn ngược lại mà muốn đắc giải thoát thì tới cái chùa gần nhà cho nó tiện. So that, you know, we go to Vietnamese temple, Bosa, chúng tôi tới Bosa để mà giảng kinh. Okay, to speak Dharma. It's 45 minutes each way for us. Mỗi lần lái như vậy một chiều đi 45 phút. That is without traffic. And then when people say, "Oh, I love your Dharma so much," but then they won't come to the temple and learn because it's too far away. Rồi mấy người Việt Nam người ta nói, con thích nghe pháp thầy dễ sợ lắm. Nhưng đều không có tới. Tại sao? Nó xa quá, 45 phút nó xa quá đi. Đủ đúng. We have to come to them. They won't come to us. Mình phải tới nhà họ
chứ họ không tới chùa mình. I have to come to their homes. Okay? Chứ họ cái tới chùa mình nó xa quá. Come to my temple, it's too far away. And they're not willing to give me a temple in Bosa either. Họ không chịu cúng cho thầy cái chùa. Why is that? They're afraid to lose money. Remember? Tại vì sợ mất tiền. Okay? Alright. But that's the story of my life. Rồi cái khổ tâm của thầy. Oh, so this guy says, so the Arhat says, appearing to be dated, yes, in travesty, there is a well-honored one who is the Arhat Arhat. Thì cái vị A-la-hán đó mới nói trong công trung trả lời rằng ở cái thành Tỳ Sa La Vệ, Xá Vệ đó, có Tỳ La Vệ Xá Vệ đó, có một cái ông A-la-hán của A-la-hán tên là Đức Thế Tôn. You see, it gets more precise and how come this person is more blessed? Quý vị thấy cái người tại gia đó phước dễ sợ. Not only is he looking for an art, he's looking for a teacher of arhats. Khiếp không? Phước quý như vậy đó. Là không phải chỉ kiếm một người A-la-hán, không mà kiếm một người thầy của A-la-hán. Dễ sợ. Because the arhats do not necessarily know how to teach you how to become an arhat. Tại vì cái người A-la-hán chỉ chắc biết cách để mà dạy cái việc trở thành A-la-hán. It's best to find a person who trained arhats already. Còn tốt hơn cái phước là cái gì kiếm cái người đã từng đào tạo A-la-hán tới đó mà tu. Okay? So now this layman immediately went to Travesty in one night. Người đó, cái người tại gia này lập tức bỏ hết tất cả, đi lặn lội đường xa tới một ngày tới được cái thành Xá Vệ. You see, all so far you see how the structure of this person here, how blessed this person is. Quý vị thấy cái câu chuyện cho quý vị thấy cái người này phước báo người ta cao dễ sợ. Don't waste time, no phí thời giờ. You don't say, well, I don't know. Let me think about it. Okay? So he entered the city and the Buddha happened to be begging for food. Thì lúc mà tới thành Xá Vệ thì lúc đó Đức Phật đã đi ra ngoài đi khất thực. tấm 120. So this layman here, Darusiriya, went to ask the monks to see the Buddha. Cái ông tại gia này tới xin ra mắt Đức Phật. And the people there at temple very nice. They say, you come such a long way, why don't you rest a little bit and then will you wait? He should be back shortly. Thì người ở chùa đó rất là tử tế. Họ nói thôi ông từ xa tới ông tắm rửa cái đi. Rồi ăn uống tí, nghỉ một tí. Rồi Đức Phật các đang đi khất thực. Khoảng chừng nửa tiếng một ngày thì trở về. You'll be back within half an hour to an hour. You should bathe yourself. Tắm rửa sạch sẽ tí, right? But he says, oh no, I don't know when the teacher dies or I might die. Okay, I'm in a hurry and I never stop and I never sat down to rest anywhere. So after I'm done with the teacher, I can rest. Ông này nói không được. Tôi đi tới đây trong đường đi tôi không nghỉ, tôi không có ngừng lại. Mà tại sao này? Tại tôi sợ là chừng không biết thầy ông có thể chết hoặc tôi chết mà chưa học được. Thành ra sau khi tôi gặp ông thầy tôi mới chịu nghỉ. So what's that? Sounds familiar? Anyone has that kind of attitude? Ai có cái thái độ như vậy không? Okay, I rest my case. 121. Đời mà Pháp có khác. This is why it's called Dharma anyways.
And so the layman ran after the Buddha. And when he saw the Buddha, his body trembled because the Buddha, of course, is so adored. Nên cái ông tài gia này lập tức chạy rượt theo Đức Phật, gặp Đức Phật, mọi người run. Tại sao? Cái oai nghi Phật nó rất là trang nghiêm. Okay. And but he moved forward with his bold body, xích tới gần, cái lưng cong xuống, với cái lòng cực kỳ cung kính. So far so good. Yes or no? I lecture to Westerners. I'm no Buddha. Thầy không phải là Phật. Và lúc mà thầy giảng cho người Tây phương, they don't ever sit like this. They always Yeah, I have a question. Why you make us bend, cross our legs? Tại sao thầy bắt chúng tôi phải xếp bằng hoài vậy? I come here in the morning, I have to cross my legs. Now afternoon lecture, I still have to cross my legs. Sáng tới là thầy bắt tôi xếp bằng. Tới ngồi nghe kinh buổi chiều này, thầy cũng bắt tôi xếp bằng nữa. Chân tôi nó đau quá. My legs are hurting. And I tell them, 3 years, my friend. 2 to 3 years before they stop hurting. Thầy mới nói, những người tới nghe thầy giảng kinh đó, 2 năm, 3 năm mới chừng mới hết đau. If you can last 2 or 3 years, nếu cái gì dám tới được 2 hay 3 năm liên tiếp là biết. Okay? Now, that's the difference between people who are blessed and the people who are not blessed. Đó là sự khác biệt giữa người mà có phước và người không có phước. Okay? Why me? Sao thầy ơi, thầy sao mình bắt con làm những chuyện khó khăn không à? And so I asked, it's not your fault. It's Master Srinath's fault. Cái đó không phải lỗi của cái gì mà lỗi của Ngài Tinh Hóa. Because when I decided to teach, he could have sent me better qualified students. Low blow. He has the last laugh. Quý vị thấy không? Thầy đâu có trách Ngài Tiến Hóa đó. Thầy chỉ nói là khi mà thầy phát nguyện dạy học trò đó, ý như Ngài Tiến Hóa gửi mấy người giỏi tí tới cho thầy đỡ khổ. Không có đâu. Because, why is that? Tại sao như vậy? I never complain. Thầy mới giờ than phiền ấy. Tại sao vậy? I'm not afraid of pain or suffering. No, am I lazy? Tại vì thầy cũng than phiền, thầy cũng sợ khổ, mà thầy cũng không phải lười. If it takes longer to teach you, it's okay. Okay? Questions? So anyway, to this person here, he leans forward and comes in. Wow, tới đảnh lễ Phật. And holding her by, đảnh lễ xuống chụp cái chân là ngay. He bowed in front of the Buddha and grabbed his legs. Just, mình cái đỏ mà. Nó là dạy con đi. That's the only thing he wants. Muốn chừng nữa thôi. Cực khổ thì muốn được dạy thôi. He endured all the suffering just to be taught. This is a time for self-reflection. Don't look at my face. Look at your navel. Lúc là quý vị tự kiểm điểm lấy, chứ không phải lúc là nhìn mặt thầy, nhìn vào rốn mình á. Ngài ta quên mình. One of my students in the Pho-chi, this is what she does as soon as we sit down. She goes,
ngồi xuống móc ngón tay vào lỗ đuống xong rồi not that we recommend it. But that's Master Chienchu's disciple. Đây là đệ tử của thầy Hiền Trì. Okay, so he grabbed his ankle and said, teach me. Ông này hay vậy, ông chụp cái chân Phật. This is very aggressive. Rất là táo bạo. Chụp cái chân Phật nói, chạy tôi dạy tôi đi. Thế là fascinating. Một mặt ta sợ, ông thầy là oai nghi dễ sợ. Mặt khác chạy tôi đi, ta sợ chết. Sợ ông chết cho mình nghe. Nó phí đi, uổng cuộc đời mình. He's overcome his own fear that the Buddha might die, or he might die before he teach you. You understand? Hiểu cái ý cái gì của cái câu chuyện. You see, understand the subtlety of the story. He's very respectful, but at the same time he said, there's more important things I need to accomplish. Mặc dù cung kính và sợ để phải hiểu, tôi không bao giờ quên cái mục tiêu của mình. Con hiểu không? Đó là rõ ràng đó, cũng học cái pháp. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, moving on. Tiếp tục. The Buddha says, go away. Không phải đuổi đi. Says, that time, boy, I'm hungry. Ông Phật mới nói là con tới chập giờ rồi, tại vì thầy tao đang đói. See, Buddhas don't think he's attached to his body. Đừng nghĩ cái này Đức Phật là chấp trước vào cái nhục thân mình. Không có. This is a test. Cái này là một cái thử thách, hiểu không? You understand? It's a test to the bicycle person. And then the man says, I have passed through the round of existence. Có nghĩa là con đã luân hồi quá lâu rồi. Ok, con đã luân hồi quá lâu rồi, mà có ăn đi nữa đó, con đã nhận và ăn được rồi, nhận được đồ ăn rồi mới được biết nó nằm. Ok, thành ra yêu cầu Đức Phật dạy của con để mà đắc giải thoát. So he said, food is not that important, you know. Getting out the wheel is important. Ý nghĩa là vậy. Ý nghĩa là đồ ăn nó không quan trọng, thoát cái luân hồi mới là quan trọng. You get the drift, huh, woman? Food is not important. Getting out the wheel is more important. Vicky, you hear me? The Buddha says, no, I'm hungry. Bà không cười, không, ta đói mà ta đang đói rồi. But the Buddha very compassionate. Đức Phật rất là từ bi. These are all the nature of the Buddha. Đức Phật dạy người như vậy. Okay. He says, ông Phật biết đó là ông này thấy tao một cái người sung sướng. He says, when he first saw me, got a glimpse of me, he's so happy. He's so enamored. Nhưng đều cái tâm nó đồng, nghe pháp chưa được. But his mind is agitated, therefore it's wrong time to teach him. Questions? Ai thắc mắc gì không? Nó quá kích thích, tâm nó bị kích thích, làm sao nghe pháp được? Cái nghe pháp cái tâm nó phải bình thản. If your mind is excited, you cannot listen to the Dharma. In other words, either you should be calm when you listen to Dharma, or listening to Dharma will calm you down. Có nghĩa là sao? Khi quý vị nghe pháp, tâm mình phải nó bình thản, nó bình yên.
Nó ngược lại, nếu tâm mình không bình yên, nghe pháp nó sẽ tự động, nó sẽ bình yên. Questions? Any questions? Quý vị thấy cái bài học nó nhiều, cái bài học, một cái câu chuyện nó có nhiều cái ngụ ý vậy sao? This story here, so many subtleties. Cái bài học nó rất là tế nhị. Cái gì phải chú ý mới học được, mới hiểu được cái ý nghĩa của những cái câu chuyện này. This is from the Sutra, trong kinh giảng đó. But here would not hear any of it. He still wants to be taught the Dharma. Mặc dù như vậy, cái ông tài gia này nhất định là xin được dạy cho được. Okay, 124. Tấm 34. So the Buddha says, in that case, let me tell you, Đức Phật mới dạy, you should train yourself that in the seen there will be merely what is seen, in the heard will be merely what is heard, in the sense will be merely what is sensed, in the cognized will be merely what is cognized. Anh ai dạy rằng thấy chỉ là thấy thôi, nghe chỉ là nghe thôi, cảm xúc được là chỉ là cảm xúc được thôi, nhận được chỉ là nhận được thôi. That's what does it mean? Nghĩa là sao? It means that by here có nghĩa rằng á, thấy chỉ thấy nghĩa là sao? You khi mà when you are seeing, whatever you see, you will not be with that. Khi mà trong cái vị thấy đó, you will not be with that. Trong cái thấy đó, đừng có với nó. When in what is heard, do not be with that. Nghe, đừng có với nó. Hiểu, đừng có với nó. If you understand, don't be with that. What does it mean? Nghĩa là sao? It means that you will be neither here nor. Nghĩa là quý vị không có ở đây, cũng không có trong cái kiếp này, trong thế giới này, cũng không có quá cái thế giới này, hoặc cũng không có ở giữa, đang đường đi giữa hai thế giới. You got it? Is it legible? Yes. Sorry. How's that? You're welcome. Okay, that's the end of my lecture. You can figure it out. Or you can come back next week and explain what it means. Or shall I continue? I have 3 more slides before I'm done. I have 2 more slides. I realize that it's been 2 hours already. Thầy biết bây giờ là tới 2 tiếng đồng hồ rồi. And you're probably tired and hot. Vì vừa mệt and vừa nóng nữa. Shall we come back next week and continue? Or should we finish it? Is this unanimous? You want me to finish it? Because I don't want to force it down your throat. Thầy muốn ép cái gì? Finish it or next week? Who wants to go next week? Raise your hands. See, I use the laziness to force the issue. I could have asked who wants to finish this week and raise your hand. No, I said no.
Okay, never mind. Okay, we finish it. Nghĩa là sao? Okay. Xiển chữ wants to take a step. Thầy hiền trì muốn nhận nghĩa cho quý vị nghe. Yes. Yes? Anyone else? You will not be with that. Quý vị không ở với nó. If you not be with that, then you won't be stuck in this world, in the future, or in between. Nếu quý vị không ở với nó, thì quý vị không kẹt ở kiếp này, không kẹt kiếp sau, và không kẹt ở giữa đứng chân. Okay? That's the end of suffering. Cái đó là cái liễu cái khổ. So the key is not to be with that. Cái quan trọng là không có với nó. What does it mean to be with it? With that? To be with that is what does it mean? To be with that có nghĩa là sao? No, it's not legible. How about this one? How about this one? No? How about green? No? I don't see any color, any other color besides yellow. White is white already. Besides, it's sort of racist. That's fun. Cái này sao? Slightly different. Okay. Well, that's all you get. Excellent. What does it mean? Nghĩa là sao? Đừng với nó. How can you be with that? Làm sao mình ở với nó? Because How can you be with that? Tại sao mình ở với nó? Có nghĩa là muốn không nó. How can you will not be with that? Mình không nói làm sao bây giờ? Là nó tới không được, nó không tới không được. If you're not with that, it means that with or without, you're okay. Question. You see, we are attached to either or. Mình chấp hoặc có hoặc không. You notice that? We are attached to either we have it or we don't have it. Khi vì để ý cho coi cái chấp trước mình, hoặc mình chấp có nó hoặc mình chấp không có nó. For example, what we attaching to have it? We have a car, có chiếc xe, right? What are you attaching to not have it? Please don't remind me of my suffering. Cô nói là không có tiền, thì nói đừng có nhắc thầy cái khổ sở của thầy. Okay? No, it's much more obvious than that. Give me a better example. Give me a better example. Cái mà có là cha hàng có chiếc xe, right? Especially in California, a car is important. You need to have a car, a nice car, right? What's an example of not have it? What's an example? No! Come on! No! Come on! Give me, come on, don't make me suffer. Time is running out, hết giờ rồi. Come on, hurry up, lẹ lên tí. Come on! What is an example of not?
I don't want you in my life. Rejection. Mình xua đuổi người ta, mình từ bỏ người ta, làm cái này không phải. Chấp tiếp hay không? I don't like you, therefore you should be away. I don't want you to be with you. Mình ghét người ta, thành mình đuổi người ta, mình giết người ta. You don't like him, that's why you want to kill him. You want to chase him away. Especially demons. You kill demons. Remember? Nhớ không? Mình không thích người ta, thành mình đuổi nó đi, hoặc là mình rời người ta. Càng như ngay ma, gặp ma mình đòi giết. Right? Sounds familiar? The plus is that you grab onto it, and the negative is that you grab onto your hatred. Yeah. Cái này là tham, cái này là sân. Dễ sợ không? Isn't that wonderful? With is greed. Without is anger. And either or is stupidity. Và cái có cũng không có, mà cũng không có tham, không có giận, rồi còn cái si của mình không care. If you want neither with or without, neither, that's called stupidity. I'm there for more this and this. Dễ sợ. Questions or comments? So what is left? What is left? Kinh Điển ask. Thì còn cái gì vậy thầy? Mấy thầy không có cũng không, mà không có cũng có, không có cũng không, thì còn cái gì? What is left? Wisdom. Trí huệ. All that's left is wisdom. Without greed, without anger, without stupidity, it's wisdom. If you have no greed, no anger, no stupidity, what is left? Wisdom. Okay, moving on. Yes. Chị Hà nó đưa giải thoát rồi. Giải thoát thôi mới gọi là chị Hà. So she says, what is this wisdom? Is that the wisdom that comes after you're liberated? When you liberate it, what is it? You know when you're there. Nói không được, con tới con giải thoát, con mới hiểu được cái giải thoát là cái gì. Không thể diễn tả được. Nó không có, cũng có không, cũng có gì nữa. Có, cũng không. Nó gọi là trí huệ. Nó gọi là giải thoát. Okay? It's not something that can be explained. Không thể nó mô tả được. I can tell you it feels very good. Nó rất là sung sướng. Cái gì? Chưa, thì thứ đó mà đâu cái giải thoát nó có nhiều cái trình độ. So are you a Buddha before you liberate? No, liberation has many levels. Buddhism's liberation has many levels. Trong Phật giáo một cái giải thoát nó có nhiều trình độ lắm. A-la-hán trình độ thấp nhất đầu tiên. Arhat is the lowest level of liberation. And it is higher and higher and higher and higher. Càng ngày nó càng cao lên. Okay? Questions or comments?
And as soon as the layman heard it, he immediately certified the authorship. Cái người tại gia này, Bahiya, nghe một cái lập tức chứng đắc A-la-hán quả. And he later became the quickest to understand the Dharma. Sau này Đức Phật gọi ông Bahiya này là đệ nhất về hiểu pháp. He heard it, he got it. Lập tức chứng ngay lập tức. He's number one in understanding the Dharma, the speed. Lẹ nhất, hiểu pháp lẹ nhất, thấu đạt lẹ nhất. Yes? So, after what do you do after you become enlightened? Sau khi cái vị đắc giải thoát, cái vị làm cái gì? Kim Điền, sắp cái gì là sao? Cái gì làm gì Kim Điền? Không biết. I asked Kim Điền, what do you do after you become enlightened? She says, I don't know, I haven't been there yet. Hả? Xin cạo đầu. He asked to become a monk. Yes. I'm not there yet. Wait, be patient, woman. Hỏi tại sao ông ma nó giết nó rất đợi. Tao nói tao don't có thời giờ. I'm running out of time. I don't have enough time. Let me finish my story. Okay. Isn't that funny? You know, lay people say, there's this family, and one old woman says, Mom, don't leave your home life, okay? Thấy cái người tại gia nó nói với bà già nó là mẹ đừng có xuất gia nghe mẹ. Why is that? No wisdom. Có trí huệ nữa. See that? So the Buddha said, have you a bow and rope? Có y bác chưa? Ông kia nói chưa? He said, well, go get a bow and rope. Thì đi lấy đi. So đi, and what the guy didn't realize is that the Buddha is just trying to get rid of him so that he can get some food. Lúc này quý vị biết sự thật đó, là Đức Phật đó, nói thôi con đi lấy y bát này. Thiệt ra lúc đó Đức Phật đói bụng quá rồi. Nó thôi con đi chỗ khác để kiếm đồ ăn đó. So he's hungry. The Chinese are totally unimpressed. Mấy người Tàu. And I was looking at ghost killing. Có một cái con quỷ nó giết. Okay. So why do the Chinese people, did a ghost kill him? Tại sao con quỷ nó giết ông? Why did the ghost kill him? Tại sao con quỷ nó giết ông á? Vì sao mà? 有一位就杀了他，为什么？Tại sao như vậy? Why did the ghost kill him? That's the question. Có người hỏi tại sao ông quỷ nó giết? The answer is, trả lời sao? How do I know? You think I know everything? Tôi bị tưởng gì là cũng biết hả? I don't know. So the answer is I don't know. Tại lại tại không biết. Why do you need to know? Tại sao tôi biết làm cái gì? It's irrelevant. Yes. What? Because what the Sutra said. And I don't understand. That's why hoping someone can explain to me why the ghost killed him. Tại sao để trong cái kể nó làm gì? Thế là tại kể, tại thầy không biết thầy mới kể. Nếu mà thầy biết thầy kể làm gì? Okay. Any questions? How do you answer that? Why did the ghost kill him? Tại sao con quỷ nó giết? Yes. Mấy người Tàu dở chứ. No. Ghosts are never jealous. Mấy quỷ nó không bao giờ nó ghen tức hết á. Người phụ nữ mới ghen tức. Only women are jealous. Yeah. He said, better that maybe he can go to the pill.
The ghost killed him. Isn't that a shame? Thấy nó tiếc quá. Isn't that a shame, huh? Who feels it's a shame? Ai thấy tiếc không? Raise your hand. Who feels it's a shame? Who feels it's not a shame? Ai thấy là không. So I have 1 to 1. Okay. Who feels it's not a shame? 1 to 2. Who feels not a shame nor a shame? Nó không ai hoặc không có. Neither. You feel neither, right? You're all stupid. Tại sao vậy? Why? It's a test. You don't see it? You're attached to Arhat. Quý vị chấp vào cái đứa A-la-hán. You are what the Buddha said, with us. The person who asked and the person who answered, all of you are with that. And that's my case. You get it or not? Nghe có hiểu không? Does anyone get my drift? Ta hiểu ý thầy không? Whether the Arhat is killed, it's the with. Whether the Arhat is not killed is a with, and the Arhat is killed. That's without. Or in neither case, you're still stuck. You got it? To prove that you are not an Arhat. Cái chứng minh cho quý vị thấy quý vị phải là A-la-hán. Because you're choosing between, oh, it's an Arhat, he should not be killed. This is an Arhat, no, he should be killed. You're the demon. Cái người mà tốt thì nói ông này A-la-hán, không được giết ông. Người ma quỷ thì nói ông này là A-la-hán, mình phải giết nó. And the one who don't care, like Texas say, I don't care, but either way, you are greedy, angry, or stupid, you know Arhat. Translate for Susan. You don't have to translate this. This is my best. After 20 minutes past my closing time, and people don't get the translate. Cool. And finally, he has a payment of my son monks have quick to learn the truth. But here, it says the Dharma need a little or much. And Đức Phật mới giảng nói là pháp nó không ít cũng không nhiều. Nói 1000 câu, 1000 verses. Có thể có nhiều câu nó không có ý nghĩa, meaningless line. Chẳng thà một câu thôi á, mà có một cái mình được đắc giải thoát. It's better you hear one line and you attain liberation. And this is Mahayana. Đây là đại thực. Mahayana is not about teaching you all the scriptures. Cái đại thừa mình tu không phải để quý vị học tất cả những kinh điển, những cái lý thuyết. We don't want to teach you all the principles, everything about Mahayana. Listen to me carefully. Nghe cho thầy rõ ràng. Listen to me carefully. The interest in Mahayana is not to teach you everything about Mahayana. Dạy đại thừa quý vị không phải là dạy hết tất cả. Because some of you are more inclined to practice chant. Nhiều người quý vị thích học thiền hơn. So we teach you chant. Some of you are more inclined to learn about Pure Land. Nhiều người thích tu tịnh độ, dạy ta niệm Phật. Right? Some of you are more inclined for Tantra, so we teach you the 42 hands and eyes. Có người thích mật tông, thì dạy cái gì? Thủ nhãn. You see that? Whatever it takes to bring you into liberation. It's not about teaching you everything, không phải dạy hết tất cả. Okay? It's about bringing you that, teaching you that one thing right there that help you attain liberation. Anh cái đó dài là dạy cái gì? Nghe cái đó để quý vị đắc được cái sự giải thoát.
So sometimes we use chant, nhiều khi dạy thiền, nhiều khi dạy tịnh độ. Sometimes we teach you pure, sometimes we teach you tantra, nhiều khi dạy mật tông. Okay, all those things part of the teaching. So after you hear that one line, attain liberation, previously doesn't matter anymore. Thành con đường đi đấy, thành không quan trọng cái gì nhất thiết phải đi mật tông, thiền hoặc là tịnh độ. You don't necessarily have to go to chant or tantra. It's that one line that will free you. Cái câu cuối cùng đó mà giúp quý vị đắc giải thoát mới là quan trọng. That's the most important one. You hear me? It's the last one that brings you to the Pure Land. That's the most important one. Cái bài học cuối cùng mà giúp quý vị đắc được vãng sanh đó mới là quan trọng. Is it clear? That's all I have for you today. Vậy là hết rồi. Okay? Any questions before we close? Có ai thắc mắc gì trước khi chúng ta ngừng lại? Yes, sir. Either or normal. Just the right amount. Actually, Mahayana are one line. Quý vị biết không, cái đại thừa dạy là một câu thôi. The great teacher, one line. Mấy thầy giỏi dạy một câu thôi. Ngài Tiên Hóa chỉ dạy chỉ một câu thôi. My teacher only taught me one line. Ngài Tiên Hóa, Ngài gặp thầy, Ngài chỉ dạy chỉ một câu thôi. When he met me, he said one line, that's it. And he's done. Dạy là xong. And I spent the next 10 years figuring out what he meant. Rồi 10 năm sau thầy bắt đầu mới hiểu. And I spent the next 10 years to try to execute what he meant. Rồi bỏ 10 năm nữa để mà có thử mình tu đó, thì nó là sao? Took me 10 years to understand what he meant. Took me another 10 years to experiment with it. And that will probably take me another 20 years before, I have a chance to really comprehend it. Chắc phải cần 20 năm nữa mới hiểu. Cái ý nghĩa là gì? Một câu, one line. Questions? That's it. That's it for today. Let's do the translation. Okay? All right.